Đây mình đẩy vô sát vô trong đây cái. Rồi kiếm cá khủng cho Bảo coi nè. Nghĩ giật dính hay không thôi. Bảo giật Bảo. Ê, cái bự gì đó. Cái bự. Nó cong quá rồi. Quá trời nó cong rồi. Cái bự. Quá trời nó cong rồi. Gãy không anh Duy? Không cống không sao gãy hả? Cái nó gãy hoài. Lôi ra đi. Lôi ra luôn hả? Được. Không xảy đâu, cá này không xảy đâu. Bảo.